Máy CNC cắt ván một đầu thay dao tự động, dòng máy thiết yếu trong tất cả nhà máy sản xuất chế biến gỗ, với thiết kế trục chính tại nặng, công suất cao, kèm 12 mẫu dao thay đổi tự động và linh hoạt, cho phép gia công cắt khoản hiệu quả trên nhiều bề mặt vật liệu khác nhau như gỗ, ván, nền nhôm, mica. Trang bị đầy đủ hệ thống căn chỉnh và gắp ván tự động, giúp quá trình gia công cắt ván đất đổ chính xác và tối ưu nhất. Máy CNC cắt ván Roro một Cabinetmaster. Thực hiện cắt ván, phay mặt, chạm khắc các biên dạng 2D, 2.5D cực kỳ đơn giản và hiệu quả. Với sự đa năng và chi phí đầu tư thấp, máy CNC cắt ván một đầu Cabinetmaster là sự lựa chọn của nhiều nhà máy nội thất trong năm 2025. Liên hệ ngay với chúng tôi qua hotline 09826018 để được báo giá tốt nhất. Xin chào và hẹn gặp lại quý khán giả ở video clip tiếp theo.